Chào mừng tất cả quý vị và các bạn đang đến với chương trình Chat với Mẹ Bỉm Sữa. Hôm nay là một sự xuất hiện mới lạ. Em lại làm quen được với một khách mời mới. Đó chính là bác sĩ sản phụ khoa Nguyễn Thị Hồng Thắm. Dạ chào chị, đây là lần đầu tiên em với chị gặp nhau. Nhìn chị rất là hiền và trẻ và đẹp nữa. Chị bao nhiêu tuổi rồi? Năm nay chị được 39 tuổi. Em 21 tuổi. Vậy thì khách mời của chúng ta sẽ là bao nhiêu tuổi đây? Vâng, xin mời khách mời của chúng ta. Chào chị Hồng Thắm, chào thị Thanh Trần. Em Hoàng Thùy Dương, năm nay 19 tuổi, 19 tuổi rưỡi đó. Mới vừa sanh bé được 6 tháng. Và chồng em là 33 tuổi rưỡi. Và mới vừa kết hôn được 1 năm rưỡi. Ê, nhớ chị không? Nhớ chị không? Chứ. Hai đứa mình chung trường mà. Chung trường, hai đi học chung trường đó mọi người. Ủa em tự đăng ký lên đấy hả? Đúng rồi. Con chị cũng 6 tháng bằng nhau luôn. Đúng đó. rồi, bằng tháng nhau đó. Trời ơi, wow chị. Trùng hợp ha. Dạ. Bây giờ chúng ta sẽ vào vấn đề đầu tiên là khi biết tin có bầu là sẽ ra trong cái hoàn cảnh như thế nào? Trời ơi, em không hề biết em có bầu. Mới lấy chồng xong 3 tháng sau dính bầu mà cũng đâu biết dính bầu đâu. Suốt ngày cứ thử que, chấm cái que vô, ủa giật lên không có bầu. Chấm cái que giật lên không có bầu, anh ơi em chưa có bầu. Cái tự nhiên bữa đó là đi Đà Nẵng chơi, bà kia bà chỉ chỗ coi bói hay lắm, đi coi thử đi. Thì đi coi bói thử, cái tự nhiên đây đi coi, bà kêu mày có bầu rồi mà mày có con trai nữa. Cái chồng mới nói gì chị? Thì không, mà chồng thì 33 tuổi rồi, rất là mong con luôn. Mong dữ lắm. Cái đi về thử que, ủa cũng không có bầu nữa, đâu biết cách thử đâu. Nhúng vô chọc lên không có, dột. Ông nói bây giờ anh sẽ dẫn em đi khám. Vô khám thử máu thì kiểm tra mới biết ra là dính bầu thiệt. Thì lúc đó mình mới biết có bầu. Là lúc đó em như một nữ hoàng vậy đó. Cưng phụng. Nhưng mà giống như là chồng cũng lớn tuổi rồi thì là mong con thì có nghĩa là gia đình nhà chồng cũng rất là mong con. Lúc đó gia đình chồng phản ứng sao em? Trời, con có bầu hả? Con trai luôn hả? Cháu nội đích tôn luôn hả? Trời ơi, con về đây mẹ nuôi con. Mẹ chồng kêu về Đà Lạt đi, ở khí hậu lạnh đó rồi mẹ chăm con. Nói không được mẹ ơi, chồng con cũng ở đây, chồng con chăm. Rồi mẹ xuống đây chăm luôn. Xuống Sài Gòn chăm luôn. Còn mẹ em mà lúc mà thấy em còn nhỏ vậy mà tự nhiên có bầu mẹ em có sợ không? Không, tại vì trước khi mà đi lấy chồng mẹ em có gửi gắm cho chồng rồi, phải lo con tao cho thật tốt đó nghe chưa. Rồi đó, chồng em nói là ok con sẽ là người cha, người chồng, người bạn. Cho nên là mẹ yên tâm cứ giao hết cho con nuôi nó, con lo nó cho. Vậy trong lúc mà em trong thai kỳ như vậy á, thì có bị ngán là thay đổi tính tình không? Em á hả, được cái không có ngán mà ăn như heo vậy đó. Mặn đêm không mà, ban ngày em không có ăn. Mà rất là tội nghiệp chồng em. Cứ đêm là phải chở em đi ăn cái này ăn món kia mà em rất là thèm cơm tấm. Mà nhà em ở Gò Vấp á, mà đi qua tới quận 4 đi ăn cơm tấm mà nó rất là xa luôn, mà phải chở đi vậy đó. Mà thèm giật ngược giật hai, 1-2 giờ đêm cũng phải chở đi ăn. Tăng tổng cộng là bao nhiêu ký? Trời ơi, từ 48 mà lên 70 kg như một con heo vậy đó, lết thế nè. Em nhìn trong gương em nói trời, mình không tưởng tượng được mình luôn rồi, mình đẻ xong mình sẽ như thế nào. Ủa là giờ hiện tại là bao nhiêu ký? 48 kg, 47 kg. Vậy còn chế độ dinh dưỡng mà trong khi mang bầu thì mình nên ăn uống như thế nào? Bạn cũng là bị ngán nhưng mà không phải là bị ngán dạng như là chán ăn như các thai phụ khác, mà em lại ăn nhiều hơn bình thường. Đúng rồi, và lại thích ăn cái món đó. Có một số món em sẽ không thích và cái món đó cực kỳ em thích, em cứ ăn mỗi ngày như vậy thì nó sẽ không có cân bằng, không có cân đối về cái chế độ ăn của em. Và hậu quả là em tăng cân rất là nhiều. Với lại tuần nào em cũng ăn 3 lần cua, tôm nhẹ kiểu bổ sung, rồi uống thuốc bổ trợ thêm vậy á. Nhưng mà em chỉ thích ăn cơm tấm thôi, em không thích ăn cái gì. Món gì mà sao nó rẻ tiền mình không ăn cái món gì giống như là bào cao ngư lương với mỹ cá. vị không, em ăn cơm tấm thôi, ăn lần 2 dĩa. Những khi mình không giải thích được em có những cái món mà bình thường mình không hề thích ăn, nhưng mà khi có thai mình lại đặc biệt thèm chỉ món đó. Và những món yêu thích của mình bình thường mình thích ăn thì lúc mình có thai mình thấy mình rất là sợ. Tuy nhiên là ăn chế độ ăn như vậy là quá nhiều nên bạn tăng cân quá nhiều. Tới 70 kg rồi. 70 kg rồi, đó chắc đi nổi không vậy? Lết tới khi mà lên mình đẻ lết lên luôn á. Tại vì mình không có quen với cái thân hình mà bự vậy, rồi cái bụng bự nữa. Ủa mà chồng em thấy em ăn cơm tấm vậy hoài, có quyết định là sẽ cho vợ ăn cái gì khác không, hay là chăm một cách nào đó không? Ví dụ như cho em ăn món em thích là cua, ghẹ, tôm, mấy cái hải sản ok em sẽ ăn. Còn ngoài ra em chỉ ăn cơm tấm thôi. Cơm trưa mà mẹ em nấu cái này cái kia em cũng không thích ăn. Em chỉ thích ăn cơm tấm thôi, nó kỳ đó mà ăn tới khi đẻ luôn á chị. Mà ăn đêm chứ em không ăn ngày. Bây giờ em còn thèm nữa không? Dạ không, em ghét, em đẻ xong em rất là ghét. Theo như chị nghe nha, chị nghe từ một số nguồn thông tin là thí dụ như mình có chồng lớn tuổi, thường chồng là sẽ rất là cưng chiều mình, sẽ cung phụng mình lên, tôn thờ mình lên đó. Có thể là giống như là coi mình như một đứa bé vậy thôi, cũng chăm mình. Thì trong khoảng thời gian đó hay là có thể là chở em đi du lịch, hay là đăng ký cho em học mấy lớp tập yoga cho bà bầu hay là cái gì không? Trong thời gian em bầu á hả?
Tại vì sợ, ảnh sợ là mình đi đường dằn rồi là sự cố xảy ra, không dám cho em đi đâu hết á, giữ kỹ lắm. Chỉ cho em đi xung quanh Sài Gòn mình thôi, để là đi ăn cái này đi ăn cái kia, đi ra đường á cho nó giải tỏa stress được, cho đi cho vui thôi chứ không dám đi xa nữa. Mà rất là cưng, nói chung là em ăn cái gì, em muốn cái gì anh dâng tới họng cho. Cứ vậy cứ bưng lên vậy đó. Trời ơi, là người chồng vậy quá hoàn hảo là nghĩa là không có một cái gì gọi là tật xấu luôn hả? Có chứ. Lúc mà tại vì ảnh cũng là người của xã hội ngoại giao, nhiều các bạn đông lắm. Cái hồi lúc mà em bầu cỡ 6-7 tháng á, cái đi nhậu mà kêu về 11 giờ ok anh đang về, 12 giờ anh đang về, kêu taxi, 1 giờ anh về nè, mà 2 giờ chưa thấy mặt. Trời ơi em tức quá, em khóc hù khóc đến nỗi mà em bị ra máu luôn. Cái em mới sợ là chắc là bị sinh non hay gì rồi, em mới 7 tháng thôi. Thì em mới vô bệnh viện khám, là bác sĩ nói là dạ sinh non như vậy. Em khóc nhiều quá, bị co thắt cổ tử cung á, rồi ảnh hưởng đến bị viêm họng rồi tùm lum hết. Mà em đâu có uống thuốc được đâu. Bác sĩ bắt đầu truyền dịch đồ cho em. Thì từ đó là ông xã sợ. Có bao giờ nghĩ là chồng không phải là đi nhậu là đi bia ôm được không? Có chứ. Đi là phải gọi FaceTime cho em canh vậy đó. Cái em có một lần không gọi cho em là em nghi rồi, em im lặng. Cái bắt đầu tối về nằm mơ, em ơi hình như em mới độ 2 cặp loa hả, cho anh sờ 2 cặp loa đó với. Nằm mơ mà nói ra như thiệt vậy đó chị. Ủa là chồng em nói hả? Nằm mơ em nói ủa gì, Trời 2 cặp đất loa ơi. của ai? Em cứ em nhỏ theo để cho ảnh tiếp câu chuyện của ảnh là sao anh, 2 cặp loa của ai? 2 cặp loa. Ổng im re, không trả lời nữa. Cái tí nữa mơ tiếp, 2 cặp loa cho anh R, 2 cặp loa nha, cứ 2 cặp loa cho anh R, 2 cặp loa nha. Trời Rồi ơi. mà em muốn xỉu luôn, em nói rồi Mà là khi tối có đó thai- ông chỉ có đi bị ôm mấy 2 cặp loa đó thôi. Sáng ngày mai ổng đâu có biết gì đâu chị. Sáng ngày mai em hỏi ủa sao anh, 2 cặp loa làm sao? Hồi điều tra ra là hôm qua có xin nhỏ đó 2 cặp loa thiệt, cho anh sờ 2 cặp loa của em. Đi bị ôm, lén đi bị ôm. Trời đất ơi. Trời đất ơi. Sao phát hiện ra là phản ứng sao? Trời ơi muốn khóc luôn á. Hồi nó suy nghĩ là thôi em cũng thông cảm cho anh đi, anh thương vợ anh không dám đụng vợ, không dám gì với vợ đó, sợ ảnh hưởng tới con nên ra ngoài cho sờ tí 2 cặp loa xíu cho nó vui với bạn đó. Ok em thông cảm cho anh. Rồi á hả, cũng có lần tại vì em có bầu ảnh cũng sợ ảnh hưởng tới con á, 3 tháng đầu là ảnh không có dám quan hệ với em. Đầu sau 3 tháng là cũng hơi nhúc nhích đi, mà cứ bị nửa đường gãy gánh không à. Cứ muộn chuẩn bị trận chiến là anh sợ đụng đầu con quá, anh sợ ảnh hưởng đến con quá, anh sợ mẹ nhúc nhích ảnh hưởng đến con, cứ ảnh hưởng đến con là trận chiến bị ngưng giữa đường. Như vậy đó. Mà sau này em còn phát hiện ra một tật xấu nữa, kết bạn Facebook gái, cứ là gái xinh gái đẹp kết bạn hết luôn, nhấn kết bạn vậy đó. Để làm cái gì, để nhìn mấy cô gái đẹp vậy đó, nhìn cho đã mắt vậy đó, chứ không dám hó hí tật xấu ở ngoài. Tại vì em có định vị, em có tất cả hết, chỉ cần mà nhúc nhích cái là em biết liền. Vậy thì cái chuyện mà vợ chồng sinh hoạt ấy với nhau trong thai kỳ nó có nguy hiểm tới vậy không bác sĩ? Thiệt ra là vợ chồng vẫn có thể sinh hoạt bình thường trong thai kỳ. Mình chỉ tránh vào 3 tháng đầu và cái thời gian gần sanh là tháng cuối gần sanh thôi. Tại vì nó có nguy cơ ban đầu là dễ sảy thai và tháng cuối là dễ sanh non. Còn 3 tháng giữa thì tình trạng thai ổn định và mình không có dấu hiệu dọa sảy thai sanh non gì hết. Thai phụ cảm giác là cơ thể mình khỏe mạnh, cũng có nhu cầu thì hai vợ chồng vẫn quan hệ bình thường. Mình tránh những tư thế mà nó có thể làm mạnh bạo quá, nó có Em thể có làm nhu cho ảnh cầu hưởng lắm tới. nhưng mà chồng em tại là từ chối không mà. Đó là cái tâm lý, đúng rồi. Dạ. Tại vì tâm lý là sợ là ảnh hưởng tới em bé Dạ. của mình. Cái tâm lý nó ức chế cái Đúng rồi chị. cái Nó không có được hân phấn như bình thường á. đúng rồi, dù có nhu cầu nhưng mà không giải tỏa được. Dạ, đúng Chỉ rồi. có bằng hình ảnh thì thôi thì mình cũng thông Thông cảm. cảm, Đúng dạ, rồi. đúng rồi. Với lại khi mà mang thai á, tâm sinh lý của người phụ nữ mình thay đổi nha em. Em hung dữ lắm á. Đúng rồi, bình thường mình có thể kiềm chế được, nhưng mà khi có thai một chuyện sợ nhỏ xíu thôi mình Khóc. mình Quá có thể trời. làm chuyện đó nó lớn hơn mà suy diễn rất là nhiều. Vậy thì câu chuyện khi mà em đi đẻ nó như thế nào? Chị biết không, ảnh là không có dám đụng đậy tới em nha. Mà tự nhiên 36 tuần 5 ngày á, dẫn đi karaoke. Cái bắt đầu 11, 12 giờ đêm mới vuốt bụng em. Con ơi con thấy vui không? Vui mai ra chơi với ba. Tự nhiên đi 3 giờ đêm là đi về nhà. Tới 6 giờ sáng em đau bụng. Em nghĩ là chỉ là mình ăn bậy là đau bụng buồn ỉ thôi. 10 lần như vậy á. Cứ chạy vô xong chạy ra, chạy vô chạy ra. Tại em đâu có biết đau đẻ là như thế nào đâu. Em chỉ đau bụng kỳ quá à. Thì đi vô khám bác sĩ đã nói là nở 1-2 phân rồi. Đó bắt đầu đi về. Thì khi mà đi về nhà tới chiều là em nở được 4 phân rồi. Chồng em mới kêu là bây giờ anh sẽ dẫn em đi ăn cua, ăn ghẹ, ăn mấy cái đồ hải sản á để cho lợi sức. Tối nay đẻ là ngày mai không được ăn nữa, phải ở cữ. Em lết luôn, em đau quá mà em nhõng nhẽo nữa chị, đau 1 mà la 10. Ba ẵm lên xe luôn, dẫn em đi ra ngoài quán á, ngồi nào gỡ cua, gỡ ghẹ, gỡ tôm thịt đồ cho em ăn. Mà em ăn mà vừa ăn vừa khóc. Đúng rồi, đau Mà quá. những người Đúng xung quanh rồi. nhìn em rất là mắc cười, không hiểu sao mà em như vậy mà cứ ăn khóc đau quá.
tới cơm mà đau quá, ưỡn ẹo tùm lum. Vừa khóc vừa ăn làm thấy ghê dữ vậy Người ta trời. vừa cười vừa ăn, còn này vừa khóc vừa ăn đau quá. Nhưng mà không nên như vậy đâu em. Khi mà kháng cổ cung 4 phân là em phải nhập viện rồi đó. Bởi vì khi mà có cơn gò chuyển dạ thì sẽ làm máu tới thiếu nuôi, thiếu em bé, có thể em bé bị suy thai trong bụng á. Thành ra là em phải nhập viện vào thời điểm đó để theo dõi em bé mình cho nó kỹ. Em Chứ không nên về. đúng rồi, em đi về ẩu lắm. rồi lỡ có chuyện gì là mình sẽ hối hận. Và đặc biệt là bây giờ mình không có cần kiêng cữ nhiều sau sinh. Nói chung là mình thích gì mình ăn đó, đúng không? Đúng rồi em, mình ăn uống bình thường giống như thoải mái sinh, như nhu cầu của mình á. miễn sao thức ăn đó nó vệ sinh an toàn thực phẩm, nó được chế biến kỹ. Em sinh non là đẻ thường hay là đẻ mổ? Đẻ thường, tự nhiên em đau bụng, em cứ đau bụng thôi. Tới hồi mà 12 giờ đêm em nở được 7-8 phân rồi. Chị biết em la, em thăm bác sĩ: bác ơi bác, con đẻ là bác phải cho chồng con vô, bác mà không cho chồng con vô con không rặn đâu á, bác mổ thì mổ đi. Mà chị biết trong lúc em đau á, em la trời ơi thấu trời thấu đất luôn. Trời ơi tôi biết vậy là tôi không có đẻ đâu nội ơi, tôi đau quá. Mà lúc em đau đẻ là ngay trận chung kết C1 á. Chồng em cứ ngồi ở ngoài coi đá banh, em ở trong đây em đau đẻ, em kiếm cái gì để em chọi ổng một cái. Trời ơi tại sao tôi đau đẻ mà ông ngồi ông cười, ông vô đây ông vuốt bụng vuốt lưng cho tôi đi. Mà em cứ khóc, em đau trời tôi biết vậy tôi không đẻ đâu, bác sĩ đâu, vô chích thuốc giảm đau, mèo mổ con đi, con đau quá rồi con chịu hết nổi rồi, mổ đi con không đẻ nữa đâu, con không rặn nữa, mà cứ la vậy đó. Tới hồi mà em nở 8 phân luôn á, cái bác sĩ chích cái thuốc giống như gọi là thuốc kích sinh á, là em đó là đau quằn quại là em rặn 2 hơi là ra nhóc luôn. Đẻ rất là dễ, em đau thì đau nhiều, nhưng mà khi em lên giường đẻ là em chỉ cần nói bác ơi con mắc rặn là em rặn ra em bé rồi, mọi người chưa kịp chuẩn bị gì hết. Với lại con em có 2,6 kg cũng dễ. Lúc mà bé sinh ra vậy là có khó nuôi không? Tới khi ra thì ảnh cho bú, ảnh đâu có biết thì nó cứ theo nhu cầu của nó khóc, ảnh nghĩ là khóc là đói, ảnh cứ cho bú nhiều quá cái tự nhiên nó ọc ra hết, thì bắt đầu bác sĩ mới cho nằm phòng cách ly. Em bé nằm cách ly với em 1 tuần luôn, đến bây giờ 6 tháng mới đỡ. Chứ còn thời điểm trước là cứ bú 2 bình này ọc, rồi tới bình kia cứ bú vô là ọc thôi. Thì còn khoảng thời gian lúc mà đẻ xong vậy á, là em trở về nhà em có ở cữ một cách gay gắt, ở cữ giống như là những bà ngày xưa không? Có, tại vì mẹ chồng em cũng là người Huế, cũng hơi kỹ, hơi khó. Không được gội đầu 1 tháng, rồi vệ sinh tắm rửa các thứ là chỉ được lau mình thôi, mà lau bằng nước ấm. Rồi hàng ngày là phải xông hơi, rồi thoa rượu lên người, rồi kỹ giống như người ngày xưa luôn. Nhưng mà em lén, ví dụ như không có mẹ chồng em, không có mẹ ruột em lén, em tắm. Không ai biết hết, em tắm, sao em mặc đồ lại y chang vậy luôn. Em cũng khó chịu, có tuần ngứa đầu, ngứa ngáy quá. Rồi bắt đầu bực mình lắm, stress. Mà mẹ chồng em thì lo cho em rất là kỹ. Hàng ngày cứ bưng lên cho em tô cơm này tô cơm kia bắt em ăn, để cho có sữa cho em bé. Mỗi lần ăn là em khóc. Chồng em mới nói ủa mọi người đâu có làm gì em đâu mà em khóc, sợ em khóc là em mờ mắt sau này rồi bị sản hậu đồ á. Mà không hiểu tại sao thời điểm đó em khóc luôn, stress dữ lắm. Mà lúc đó là mình em chăm hay là có mẹ chồng không, chăm? em không có đụng tới con em giống như là ngân hàng bán sữa thôi, dắt sữa ra để đó, mẹ chồng chăm, vú chăm, bà ngoại chăm, chồng chăm. Trời ơi, quá trời người phụ luôn. Em không có đụng tới con em, khỏe lắm nhưng mà em cứ khóc. Tại sao không cho bú trực tiếp mà phải dắt ra vậy? Cái đó em đấu tranh dữ lắm. Mẹ chồng em á nói là con phải ẵm con tập cho bú để cho nó có tình cảm mẹ con. Nhưng mà em tập hoài không được, nó cứ bú chật cà ruột cái em không có sự kiên nhẫn. Thôi mẹ không cho con bú nữa đâu, mẹ dắt sữa ra. Với lại kiểu như là em thích con mình nó tròn trịa hơn á, nó sinh non nó ốm quá, cho nó bú. Em đọc thông tin trên mạng á để mình canh lượng sữa nó bú vô bao nhiêu, ọc ra bao nhiêu để mình theo dõi cân nặng của nó. Cái thuyết phục hồi mẹ chồng cũng chịu. Từ đó là cứ dắt ra cho bú, không có cho bú trực tiếp đến bây giờ luôn. Ủa nhưng mà theo bác nghĩ là cái cách nào nó sẽ ok tốt hơn? Trực tiếp thì vẫn tốt hơn đó em. Tại vì giống như là mẹ chồng em nói đúng á, là khi mà mình ẵm con mình cho bú nó có sự kết nối giữa mẹ với con. Và mình cũng đỡ stress hơn. Em bị triệu chứng của trầm cảm sau sanh á, là em dễ bị kích thích, dễ bị hờn giận, dễ khóc lóc và không bằng lòng với những người xung quanh làm cho mình. Ai làm gì em cũng bực. Em bị trầm cảm ở mức độ mới nhẹ thôi. Có một số người bị trầm cảm nặng hơn, nghĩa là người ta sẽ bị giống như một bệnh lý và cần phải điều trị bởi bác sĩ chuyên khoa và phải dùng tới thuốc. Đã gặp vậy mà nhiều lúc mà chồng á, mà đêm mà còn đi nhậu á, mà bỏ em ở nhà một mình là em khóc banh nhà luôn. Tôi không cho con bú nữa, anh không về là tôi không cho con bú, nghỉ bú, anh về anh cho bú đi. Không cho ông xã đi làm, không cho đi đâu hết, chỉ ở nhà với em thôi. Cứ đi là em gây lộn, em khóc, em đòi ly dị, không ở nữa, ly dị bỏ đi, tôi ôm con tôi đi. Mà em không biết mình trầm cảm, em chỉ nghĩ là em sau sinh em bực mình, em dễ cáu quọ, hoặc là em nghĩ là ổng đi bỏ mình hoài là ổng hết thương mình.
Thì sẽ có nhiều người tới đây người ta sẽ khẩu nghiệp bằng cách là trời ơi có nhiều người này người kia phụ cho mà còn mày đặt trầm cảm cái gì. Đó, có nhiều người sẽ nói như vậy. Nhưng mà nếu như bây giờ bắt ép em phải chăm con này nọ kia, em sẽ còn stress nhiều hơn. Vậy là sẽ nghĩ ra những cái kiểu như là mình sẽ giết con, mình sẽ quýnh con này nọ, nó còn hại hơn. Đó, cho nên là tới đây ai mà tới đây có những suy nghĩ đó dẹp giùm nha, dẹp giùm em nha. Phải thông cảm với nhau nha. Tại vì em là phải vừa làm kinh tế, phải song song là vừa làm kinh tế. Tại em kinh doanh online á, luôn luôn phải làm kinh tế, bấm điện thoại. Rồi thời gian của em là hầu như là làm việc á, cho nên là ít có chăm sóc con lắm. Hầu như là bà ngoại, bà nội, bà vú, ba nó chăm. Sau sinh là lúc đó là sức khỏe của em như thế nào? Lúc đó em giảm được cân chưa? Em bé vừa lọt lòng ra là em giảm được 7 kg. Ra tháng là mẹ chồng em bắt đầu giảm khẩu phần ăn của em. Em giảm cân theo cái nhu cầu, như theo cái suy nghĩ của em á, chứ em cũng không tìm hiểu đâu á. Là em dắt sữa, em dắt sữa liên tục, em dắt hoài vậy đó. Em muốn nhiều nước em dắt, tự động em giảm ký luôn. Bác ơi, có thiệt là mình cho bé bú là mình sẽ giảm cân một cách hiệu quả không? Đúng rồi em, khi mà mình cho bé bú bằng sữa mẹ đó đều là cần năng lượng rất là nhiều, nên là người mẹ sẽ giảm cân rất là nhanh. Nhiều người chỉ em là phải nịt bụng, nịt cho chặt lại để bụng nhỏ, nhưng mà nó nóng nực lắm, mệt lắm. Em không có thời gian, em không làm luôn. Đồng thời nếu như mà sau sanh 1 tháng á, khi mà sức khỏe em bắt đầu hồi phục rồi đó, em có thể tập thể dục hoặc là đi tập gym để cái cơ thể mình nó săn chắc hơn. Đúng rồi em. Ý là người ta nịt cái bụng để cho cái bụng nó nhỏ co lại, lại, nó phẳng lại á. Còn nếu mà cho bú là nó sẽ giảm cân của toàn cơ thể luôn hả? Đúng rồi em. Bác sĩ ơi, hình như là em thấy là tình trạng mà mẹ mang bầu á, trước khi sinh và sau khi sinh cũng rất là dễ bị viêm. Mà có nhiều người bị đi bị lại hoài luôn, không hết nè. Giống như em nè, sau sinh mà không biết tại sao từ 1 tháng đến 3 tháng nó cứ ra sản dịch hoài luôn. Ra hoài không hết? Nó cứ ra sản dịch hoài luôn. Vẫn chưa có kinh lại nhưng mà nó cứ ra sản dịch từ 1 tháng tới 3 tháng luôn. Em đi khám bác sĩ bảo là không có sót nhau, không có sót một cái gì hết. Sản dịch nó chỉ ra nhiều trong khoảng chừng 2 tuần sau sanh. Và nó không kéo dài quá 2 tháng. Mà em bị kéo dài tới 3 tháng. Mà bác sĩ vẫn kêu không sao? Không, sản dịch khác, con huyết trắng là khác nha. Dạ không, nó là sản dịch, nó là màu nâu, màu đen luôn á. Thì có thể là do sau sanh nó vẫn cái nội tiết của mình nó chưa có ổn định, nó làm cái nội mạch tử cung nó mỏng quá. Thì thông thường mà sau 2 tháng mà vẫn còn ra sản dịch hay là ra cái dịch mà nâu nâu đen đen kéo dài, lúc đó mình phải cần điều trị, dùng thuốc cân bằng nội tiết lại. Dạ đúng rồi. Thì chồng có tật xấu gì không em? Tật xấu là chỉ có mỗi điều là khi mà có bạn rủ đi nhậu là cứ đi, quên cả lối về, cứ đi về, đi tới bến kiểu như ảnh là có cái sự nhiệt tình á. Cho nên là em cũng muốn gửi thông điệp tới những cái anh chàng á, là tức là khi mà vợ mang thai và vợ sau sinh á, hãy sắp xếp thời gian vợ ở bên cạnh vợ nhiều hơn, chứ đừng có bỏ đi như vậy. Người ta cảm thấy là tủi thân, tại sao một mình phải nuôi con vậy á, cảm thấy buồn, tủi thân, bất lực lắm. Nhiều lúc mình muốn bỏ chồng mình luôn á. Bắt đầu em chia sẻ với chồng em mới thấu hiểu, mới giảm đi lại và ở bên cạnh em nhiều hơn, giảm công việc lại. Thì đó cũng là lời nhắn gửi của em đối với chồng hay là sao? Đối với chồng và tất cả các anh chồng luôn. Xin cảm ơn em và chúc cho gia đình của em luôn vui vẻ và hạnh phúc bên nhau nha. Và vâng, chương trình Chat với mẹ bỉm sữa của chúng ta đến đây đã kết thúc rồi. Chương trình được chiếu vào lúc 15 giờ 20 phút thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV7, hoặc chúng ta có thể xem lại tại kênh YouTube MCV Media hoặc cổng thông tin Love TV. Còn những mẹ bỉm sữa nào muốn được đăng ký tham gia chương trình, chúng ta có thể đăng ký tại fanpage là Gia Đình TV mọi người nhé. Xin chào và hẹn gặp lại. Cái xong rồi gần đó thì mình bị trễ mấy ngày. Vừa thử xong que đầu tiên thấy 1 vạch, rồi đem đi dục thùng rác luôn. Mẹ nhìn mình sẽ nói ủa sao hôm nay chân mày tự nhiên nó dựng đứng lên, không lẽ nó có bầu. Thấy nghi nghi sao á, cái sau em mới quay lại thùng rác, em lụm cái que thử thai lên. Bất ngờ. Chat với mẹ bỉm sữa tập 18,
sẽ được phát sóng vào lúc 15 giờ 20 thứ Bảy ngày 26 tháng 1 năm 2019 trên kênh HTV7.